tiếng pháo mừng xuân, trộn gà lòng ta tình chiến thắng bay xa, tiếng bác hồ còn vang dội, xuân này hơn hẳn mấy xuân qua, thắng trận tin vui bay khắp nước nhà. Hôm nay đến ngày 19 tháng 5, cả miền Nam còn đồng mãi vinh quang, với lòng kính yêu về Hà Nội, đến người cha tóc bạc tuổi già, bác đang nặng lòng vì đàn cháu thân yêu, tài lái vững vàng vượt căng gió lòng. Bao năm trời lòng bác đợi trông, thống nhất non sông một dải cờ hồng, rời miền Nam không đêm nào bác ngủ được, bác luôn luôn thao thức suốt đêm dài, theo bước cháu còn tháng tháng ngày ngày, trên mỗi chặng đường đi đến tương lai.